Con hơn cha là nhà có phước. Nếu mà quả đúng là như vậy thì gia đình của Hanma thật là hạnh phúc khi mà Baki Hanma đã vượt qua người cha Yuzuru Hanma của mình trong Battle Card. Ý tôi là con Yuzuru Super Rare này, chứ còn trong phim thì còn lâu. Ok, hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau review về Uber Baki. Về chỉ số có thể thấy Baki có một bộ stat tương đối ổn với 44.000 HP, 13.000 dam, 6.500 DPS tại level 30, range 450, 3 knockback, 4.650 tiền và 12 speed là những thông số rất là tiêu chuẩn trong một unit như là Baki. Điểm nổi bật nhất trong bộ chỉ số của Baki là tần suất tấn công rất là nhanh, chỉ hơn 2 giây trong một đòn, kèm theo đó là cái research rất là nhanh, nhanh hơn rất nhiều so với trung bình Uber, chỉ khoảng 78 giây, tức là nhỉnh hơn Baby Cat hoặc 2 con Balrog một chút. Điều này cho phép Baki sở hữu tính cơ động cao và sự linh hoạt tốt trong trận đánh. Từ bộ chỉ số có thể thấy Baki sẽ đi theo hướng một Generalist Attacker với việc đánh đổi quy lực của đòn đánh lấy tốc độ tấn công, giống với Ururun hay là URS. Về ability, khả năng chính của Baki chính là 75% knockback Aku. Chúng ta đều biết Aku là một chủng enemy có sức push rất là mạnh nhờ vào sức tấn công cao của chúng, tiêu biểu như là Aku Gory, Midnight D, nên khả năng đẩy lùi gần như liên tục của Baki sẽ là một phương pháp hữu dụng để đối phó với chúng. Tuy nhiên, vấn đề muôn thuở của knockback vẫn tồn tại ở Baki. Knockback có thể khiến cho những attacker chủ lực của team đánh trượt cũng như là đẩy enemy vào vùng an toàn của chúng. Nên như thường lệ, knockback vẫn là một con dao hai lưỡi, nhiều rủi ro. Tiếp đến là 30% Seal Piercing. Đây là một trong những điểm sáng của Baki khi với tần suất tấn công nhanh của mình, Baki hoàn toàn có thể đảm nhiệm vai trò như một unit phá khiên chính hiệu. Dẫu vậy, với những rủi ro mà knockback mang lại cùng với việc Baki không có immune to surge thì khá là đáng tiếc khi Baki khó có thể phát huy được hết tiềm năng của mình. Với lượng HP trung bình thì Baki khó có thể sống sót qua Death Surge của Aku, dẫu cho research có nhanh thì cũng không vớt vát được nhiều. Tóm lại thì với hai ability chính là knockback Aku và Seal Piercing thì Baki rất có tiềm năng trong việc trở thành một anti-Aku tốt, song vì không có immune to surge nên lại rất là khó phát huy những cái ability này của Baki. Baki chính là một trường hợp điển hình của việc tiềm năng lớn nhưng mà chỉ thiếu mỗi cái immune to surge, khá là đáng tiếc. Baki có hai ability phụ là 5% crit và zombie killer. Crit cho phép Baki có khả năng sốc đam lên enemy cùng với khả năng đả thương metal, nhưng với việc chỉ có 5% crit, rất là khó để Baki trở thành một con critter tử tế, kể cả với tần suất tấn công nhanh của mình. Nên là đừng kỳ vọng nhiều, chúng ta chỉ nên xem đây là một cái bonus nho nhỏ. Tương tự với Zombie Killer, bộ chỉ số của Baki không tối ưu cho việc đánh zombie. Nó không có HP cao hay là nhiều knockback để tanh được đám zombie đào hầm, nên cùng lắm Baki chỉ có thể tận dụng cái Zombie Killer này của mình trong việc đi outbreak đầu game. Về immune, Baki có hai immune, đó là immune to slow và immune to explosion. Immune to slow có thể giúp Baki tránh khỏi sự phiền phức của Crockery, còn immune to explosion có thể giúp Baki có chỗ đứng trong meta ở tương lai gần, bởi vì explosion đang là một ability khá là thịnh hành ở thời gian gần đây. Cơ mà chúng ta lại chỉ có thể hy vọng, chứ chẳng có thể biết được xu hướng của game sẽ đi về đâu. Còn hiện tại lại trớ trêu, hầu hết những enemy có explosion thì Baki thực sự không hiệu quả với chúng, tiêu biểu là Bulgarios hay kể cả Bahamut và Dr. Nova. Sau khi phân tích đúng ability của Baki thì ta có thể dùng hai chữ nửa vời để miêu tả cho chúng. Đánh Aku thì không có immune to surge, cũng không có một bộ chỉ số khủng để bù lại. Crit và Zombie Killer thì chỉ những cái bonus nho nhỏ. Immune to slow tạm chấp nhận. Immune to explosion có tiềm năng chứ hiện tại không dùng được mấy. Thành thử ra là giá trị sử dụng của Baki lại nằm ở chính tính generalist của nó. Baki gần như tương đương với Ururun ở mặt này nên là Baki có thể hỗ trợ player khá là tốt ở giai đoạn đầu game. Về giữa game có phần nào tận dụng được trong Aku Realm, tất nhiên là không thể hoạt động tích cực, còn cuối game thì rõ ràng là đuối. Tóm lại, Baki là một unit khá là nửa vời, nó cố đảm nhận nhiều vai trò như là anti-Aku, anti-zombie, phá shield hay là crit, nhưng không có cái nào ra hồn cả. Điểm sáng nhất của Baki chính là tính generalist của nó, phần còn lại thì vừa đáng tiếc vừa đáng thất vọng. Chúng ta chỉ có một cách chờ đợi true form của Baki trong tương lai thôi, chứ hiện tại con này chỉ đánh giá là đứng thứ 3 hoặc thứ 4 của banner. Mình chấm nó 6 trên 10 điểm, còn các bạn thì sao? Nếu các bạn thích video này thì đừng quên để lại comment cho mình biết ý kiến của các bạn về Baki. Còn video của mình đến đây là kết thúc rồi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha. Bye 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 bye. See ya.